Hai cuộc thi Hoa hậu non trẻ đều gặp chuyện. Hai cuộc thi Hoa hậu này dù còn non trẻ nhưng đã xây dựng được độ ảnh hưởng nhất định. Miss World Việt Nam hay Miss Grand Việt Nam là cuộc thi ngành sát phỏng khá non trẻ, chỉ mới trải qua 2 đến 3 năm tổ chức. Đi kèm với độ nhận diện lớn, không kém cạnh những sân chơi lâu năm, trong hai mùa giải gần nhất của Miss World Việt Nam hay Miss Grand Việt Nam đều gặp chuyện. Miss World Việt Nam sóng gió đến từ đương kim Hoa hậu. Trái với sự thành công mỹ mãn của Lương Thùy Linh, nàng hậu đầu tiên đăng quang Miss World Việt Nam 2019, hai nàng hậu kế nghiệp đều liên tiếp vướng ồn ào. Quỳnh Nguyễn Mai Phương, người đẹp đăng quang Miss World Việt Nam 2022, từng nhận về không ít những bình luận tiêu cực khi vô tư ăn mặc gợi cảm, nhảy nhót trên nền nhạc sôi động của một sự kiện. Đỉnh điểm nhất cho sóng gió trong nhiệm kỳ của Quỳnh Nguyễn Mai Phương chính là việc cô đăng tải hình ảnh chúc Tết Nguyên đán trên nền nhạc Chinese New Year. Hành động của nàng hậu bị công chúng đánh giá thiếu tinh tế, chẳng kém cạnh cô chị Huỳnh Trần Ý Nhi, người đẹp đăng quang Miss World Việt Nam 2023 cũng phải ở ẩn trong thời gian dài vì vướng scandal phát ngôn vạn nghiệp. Câu chuyện này từng gây rúng động mạng xã hội khiến Hoa hậu Ý Nhi bị công chúng ném đá để giúp nước vương miện và lập hội nhóm anti-fan lên đến gần 1 triệu thành viên. Miss Grand Việt Nam năm đầu tổ chức đã vướng tranh chấp tên gọi. Sau thành công của Nguyễn Thúc Thủy Tiên tại Miss Grand International 2021, cuộc thi con Miss Grand Việt Nam cũng chính thức được tổ chức mùa giải đầu tiên 2022. Người chiến thắng cuộc thi này sẽ chinh chiến tại Miss Grand International. Khi ấy, tên tiếng Việt của cuộc thi là Hoa hậu Hòa bình Việt Nam. Song, tên Việt hóa này lại trùng với cuộc thi Miss Việt Nam do một đơn vị khác sở hữu. Vụ việc này đã khiến hai bên xảy ra cuộc tranh chấp tên gọi diễn ra trong thời gian dài. Phía đơn vị sở hữu Miss Grand Việt Nam lẫn Miss Việt Nam đồng loạt công bố giấy tờ pháp lý về quyền sở hữu trí tuệ và bản quyền cuộc thi mang tên gọi Việt hóa là Hoa hậu Hòa bình Việt Nam. Cả hai sân chơi này chỉ khác nhau về tên gọi tiếng Anh. Một bên là Miss Grand Việt Nam, bên còn lại là Miss Việt Nam. Tuy nhiên, sau một thời gian dài tranh chấp vẫn chưa có một thông tin cụ thể nào về việc tên gọi Việt hóa Hoa hậu Hòa bình Việt Nam sẽ thuộc về ai. Miss Grand Việt Nam tiếp tục sóng gió vào mùa giải 2023 với nhà tài trợ. Theo đó, bà NTNL, giám đốc một bệnh viện thẩm mỹ, cho biết đã ký hợp đồng quảng bá thương hiệu cho cuộc thi Miss Grand Việt Nam 2023 trị giá 10 tỷ đồng. Theo đó, người đăng quang mua vị cao nhất sẽ trở thành đại sứ quảng bá cho bệnh viện thẩm mỹ này trong 2 năm. Tuy nhiên, sau khi đăng quang, bà NTNL phát hiện Lê Hoàng Phương xác nhận nội dung và quảng bá cho một thương hiệu khác cũng trong lĩnh vực làm đẹp. Phản hồi cho sự việc này, đơn vị nắm giữ bản quyền Miss Grand Việt Nam cho biết bài viết này mang nội dung về hành trình thay đổi hình ảnh của Lê Hoàng Phương. Đồng thời, hình ảnh này được chụp vào ngày 29 tháng 7 năm 2022. Khi ấy, Lê Hoàng Phương chưa đăng quang Miss Grand Việt Nam 2023. Đơn vị này cho rằng phía bệnh viện thẩm mỹ dựa trên sự việc này để nói vi phạm và hủy bỏ hợp đồng nhưng không có tài liệu nào chứng minh. Phía đơn vị nắm giữ bản quyền Miss Grand Việt Nam mong đưa đến giải quyết hợp lý, văn minh để tránh gây hiểu lầm. Hậu ồn ào, phía bệnh viện thẩm mỹ đã nộp đơn kiện. Sau lần sửa đổi gần nhất, bà NTNL đã chỉnh sửa yêu cầu đòi bồi thường từ 10 tỷ đồng còn 8 tỷ đồng. Phạt vi phạm 640 triệu đồng và yêu cầu vị đơn bồi thường tổn thất tinh thần 14,9 triệu đồng. Hai bên hiện vẫn chưa thỏa hiệp được mức bồi thường. Miss World Việt Nam, Miss Grand Việt Nam thế nào sau ồn ào? Dính lùm xùm là thế nhưng khó lòng phủ nhận thương hiệu, cuộc thi Miss World Việt Nam lẫn Miss Grand Việt Nam đã tạo được những dấu ấn nhất định trong lòng công chúng. Dù thời gian tổ chức ngắn, cuộc thi này đã tìm ra được loạt hoa, á hậu tròn trịa về tài sắc. Một trong số họ cũng đã chinh chiến quốc tế và mang về những thành tích ấn tượng.